Vinhomes Grand Park, phố sách không gian hiện thực hóa ước mơ sống sinh thái ngay trong lòng thành phố. Công viên ven sông quy mô hàng đầu Đông Nam Á, rộng 36 hecta với đa dạng công viên tiện ích. Mỗi công viên là một điểm đến hấp dẫn, làm cuộc sống của cư dân thêm màu sắc. Vườn cây ánh sáng Việt Nam lấy cảm hứng từ công viên nhân tạo nổi tiếng Gardens by the Bay Singapore. Khu Olympic Gym với hệ thống máy tập hiện đại. BBQ Garden mới là hấp dẫn. Công viên Gallery Park, nơi trưng bày triển lãm các tác phẩm nghệ thuật. Công viên tình yêu, nơi tổ chức tiệc cưới ngoài trời. Khu vui chơi nước cho trẻ em Aqua Kids. Sân chơi đa năng Adventure Campus. Khu ẩm thực ba miền. Sân tập aerobic dưỡng sinh. Cùng với đó là hệ thống tiện ích phân bố đều khắp đại đô thị, gồm hệ thống các sân thể thao đa dạng, hệ thống hồ bơi phong cách resort, hệ thống sân chơi trẻ em và sân chơi vận động liên hoàn. Khu chợ thiện khai giác độc đáo chưa từng có tại Sài Gòn. Quảng trường Grand Park quy mô gần 2 hecta, nơi diễn ra các sự kiện văn hóa, âm nhạc, giải trí hoành tráng, gắn kết cộng đồng cư dân. Vinhomes Grand Park cũng được phát triển theo mô hình thành phố thông minh, đạt ứng dụng và sẽ liên tục cập nhật công nghệ hiện đại nhất dựa trên 4 trụ cột cốt lõi: an ninh thông minh, vận hành thông minh, cộng đồng thông minh. Căn hộ thông minh. Sống giữa thành phố công viên để không gian xanh ngập tràn từng nhịp thở. Sống giữa thành phố công viên để ánh mắt tươi vui ngập tràn từng ngày mới. Sống giữa thành phố công viên để nhịp sống tương lai ngập tràn từng ô cửa. Thành phố công viên Vinhomes Grand Park, sống trọn mỗi ngày.